Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau chiến thắng ngoạn mục đánh bại Triệu Thiên Huân, Từ Dương đã được 3 vị hoàng tử để mắt tới. Trong lúc hắn và mọi người đang kiểm kê bảo vật thu được ở Thiên Vũ Tông thì bất ngờ có 3 người không mời mà đến. Lúc này, xuất hiện trước mặt mọi người là 3 vị hoàng tử của Hoàng Triều Đại Hạ cùng đám thuộc hạ của bọn họ. Thấy Từ Dương không thèm để tâm đến mình, thân là vương tử trong tương lai, 3 vị hoàng tử này cũng có chút khó chịu với thái độ này. Nhưng mà bọn họ đến đây là muốn lôi kéo Từ Dương và Thiên Lam Tông về phe mình để củng cố thế lực, cho nên hiện tại đã nhượng bộ. Từng người lần lượt đưa ra những đãi ngộ vô cùng hấp dẫn, mong muốn hợp tác cùng Từ Dương, thế nhưng hắn vẫn không mảy may để ý tới. Đúng lúc này, Tam hoàng tử quỳ xuống hành lễ, mong được sự giúp đỡ của hắn. Điều này khiến hai hoàng tử kia vô cùng sửng sốt. Hành động hạ thấp tôn nghiêm của hoàng thích thế này, bọn họ tuyệt đối không làm. Thế nhưng chính vì sự nhượng bộ này đã được Từ Dương chấp thuận. Sau khi Tam hoàng tử thành công được đàm phán với Từ Dương thì hai người kia cũng tức tối rời đi. Lúc này thì Tam hoàng tử cũng thật thà nói rõ mục đích của lần gặp mặt này. Biên giới Bắc Man đang xảy ra loạn lạc, đám người ngoại vực đã lộng hành xâm chiếm một vùng lãnh thổ. Bởi vậy, hắn mong rằng Từ Dương sẽ giúp hắn giải quyết chuyện này. Đối với lời đề nghị của Tam hoàng tử, Từ Dương trầm ngâm một lúc rồi đồng ý. Tuy nhiên, hắn cũng đưa ra điều kiện của mình. Sau khi cả hai chấp thuận với điều kiện của đối phương, Tam hoàng tử cũng rời đi, còn Từ Dương, anh ấy cùng Hoàng Thiêm và Lăng Thanh Thủ bắt đầu xuất phát. Không lâu sau, cả ba đã có mặt ở biên giới phía bắc nước Tề, nơi đây là một vùng đất cằn cỗi và thường xuyên xảy ra chiến tranh ngoại bang. Sự xuất hiện của ba người đã hấp dẫn sự chú ý của những người ở đây và rất nhanh, bọn họ đã trở thành mục tiêu của bọn chúng. Một đám ngoại tặc đã âm thầm theo dõi và quyết định chặn đường ba người Từ Dương ở một hẻm núi. Đám người này nếu không cầm đầu phường trộm cướp thì cũng chắc chắn không có ý tốt. Bởi vậy, không nhiều lời với bọn chúng, Lăng Thanh Thủ đã ngay lập tức xông lên, kiếm ý sắc bén tỏa ra quang mang xanh biếc. Thân ảnh hoàn mỹ của nàng cũng lao ra, rất nhanh đám người ngoại vực kia đã bị nàng xử lý một cách triệt để. Sau đó, cả ba tiếp tục lên đường. Lúc này, ở một ngọn núi cách đó không xa, một tên trong số đám người kia đã chạy thoát và về báo tin cho thủ lĩnh của bọn chúng. Nghe tin tất cả những người gã phái đi đều bỏ mạng, tên thủ lĩnh vô cùng căm phẫn, cầm chiến đao trong tay, hắn đem theo những người khác đi tìm hội Từ Dương tính sổ. Thế nhưng gã ngàn lần không biết rằng Từ Dương cùng hai người kia đang đi tìm bọn chúng. Trong thỏa thuận với Tam hoàng tử lúc trước, Từ Dương đã hứa trong vòng 7 ngày sẽ thay vị hoàng tử kia mở ra một con đường máu. Bắc Hoang có tổng mấy trăm thế lực tông môn lớn nhỏ, trong đó có 2/3 là bảo trì trung lập, số còn lại thân cận vương thất man tộc, ắt sẽ tham dự vào trong chiến đấu đối kháng quân đội Hoàng Triều Đại Hạ. Mà trong số đó, khoảng hơn 30 tông môn tu luyện chính là mục tiêu nòng cốt mà Từ Dương muốn xóa bỏ. Bởi vậy giờ khắc này đây, hắn đi đến đâu liền như ác quỷ đỏ mạng đến đó. Dưới ánh trăng, một thân ảnh màu trắng đứng giữa không trung. Sắc khí trên người hắn tỏa ra khiến tất cả phải sợ hãi. Khi hắn lần nữa mở ra hai con ngươi sáng ngời như hạo nguyệt, một đạo lôi điện xẹt qua, ngay lập tức một tông môn liền bốc hơi. Việc hắn đang làm cũng chính là đạo trời, lấy sắc ngăn sát. Cuộc tàn sát hôm nay sẽ đổi lại bình yên cho 7 ngày sau đó. Từ Dương dùng phương thức của mình giúp Hoàng Triều Đại Hạ trải rộng ra một con đường máu thông tới Bắc Cảnh. Đây là cái giá mà hắn vì đổi lấy sự vĩnh hằng cho Thiên Lam Tông, một lời cam kết vạn người vong. Trong vòng 6 đêm, hơn 30 tông môn không có một ngoại lệ, tất cả đều không thoát khỏi mệnh tử. Thiên hạ cũng đang lưu truyền một tin đồn. Một lúc nào đó, nếu xuất hiện một nam nhân cầm kiếm dưới ánh trăng, có nghĩa là ác mộng cho toàn bộ giới tu luyện Bắc Hoang đã tới. Sau khi giải quyết xong đám người này, tin tức về nơi Chí Âm Chí Dương, Từ Dương nhiều Hoàng Thiên nghe ngóng cũng đã có. Bởi vậy, ba người ngồi trên linh thuyền xuất phát tới đó. Không lâu sau, ba thân ảnh dừng chân tại một hẻm núi, nơi đây không khí trong lành, đặc biệt có một thác nước vô cùng lớn. Đi xuống phía dưới con thác này, bọn họ phát hiện một huyệt động thần bí, tiến sâu vào bên trong, một bản thể kiếm ý khổng lồ đập vào mắt mọi người. Trên thân của thần kiếm bị phong ấn đang tỏa ra quang mang nồng đậm kia hiện lên 4 chữ Quan Vân Kiếm Ý. Nhìn thấy thanh kiếm này, trên mặt Từ Dương cũng hiện lên thần sắc kỳ lạ, hắn bắt đầu dùng thần thức tiến vào bên trong thanh kiếm kia. Đến đây thì cũng hết tập 40 luyện khí 10 vạn năm. Các bạn có tò mò về diễn biến tập tiếp theo hay không? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết.